chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với số đầu tiên của Flash News, tin nhanh trong ngày. Một nhánh điểm tin ngắn trên kênh YouTube Trần Khắc Minh sẽ được lên như một bản tóm tắt thời sự sau những sự kiện đột ngột hoặc bất thường trên thị trường tài chính. Thưa ông Trần Khắc Minh, vì sao sau khi công bố biên bản cuộc họp FOMC, Ủy ban thị trường mở của Mỹ, thì thị trường chứng khoán Mỹ lại phản ứng tiêu cực và kết thúc phiên ngày thứ Tư trong sắc đỏ ạ? Nghĩa là rạng sáng ngày thứ Năm, ngày 20 tháng 5 giờ Hà Nội. Như vậy là chúng ta vừa mới được chứng kiến biên bản cuộc họp Ủy ban thị trường mở FOMC ra vào rạng sáng ngày thứ Năm giờ Hà Nội của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, kèm theo những lời phát biểu. Thì trong biên bản cuộc họp này, về cơ bản, Fed có giọng điệu khá ôn hòa, còn gọi là dovish, và thị trường tương đối bình tĩnh khi gần như là được thuyết phục bởi lý luận của Cục Dự trữ Liên bang rằng lạm phát tăng vọt chỉ là kết quả nhất thời và không kéo dài, và gần như là thị trường đồng ý rằng lạm phát có thể sẽ hạ xuống vào đầu năm sau. Tuy nhiên, sau đó thì chúng ta thấy rằng là thị trường phản ứng khá tiêu cực. Các thị trường chứng khoán đang hồi phục như S&P 500, Dow Jones 30, Nasdaq 100 và các thị trường khác đột ngột lại quay đầu và kết thúc phiên thứ Tư, tức là rạng sáng ngày thứ Năm, ở trong sắc đỏ. Vậy trong biên bản cuộc họp này có ẩn ý gì làm cho thị trường lo ngại? Sau khi xem xét thật kỹ thì chúng ta thấy rằng có một lời cảnh báo ở trong biên bản cuộc họp này, đó là cơ sở thỏa thuận repo qua đêm, tiếng Anh là Overnight Reverse Repurchase Agreement, viết tắt là RRP, mặc dù tiếp tục hỗ trợ hiệu quả việc thực thi chính sách và đạt chính sách của Fed và đạt mức cao là hơn 100 tỷ đô la Mỹ, nhưng thực ra theo như Fed đã tiết lộ rằng có 43 đối tác đã sử dụng dự trữ trị giá 294 tỷ đô la Mỹ với Fed. Đây là một con số không chỉ vượt qua mức cao nhất của cuộc khủng hoảng Covid vào tháng 3 năm 2020, mà nó còn là mức cao nhất kể từ năm 2017. Đây có lẽ là sự thay đổi quan trọng nhất trong vài tuần qua kể từ tuyên bố của FOMC là việc gia tăng trong sử dụng repo qua đêm tại Fed, nghĩa là các ngân hàng đã không còn quá nhiều không gian để dự trữ. Ngụ ý ngầm của câu nhận xét này chính là QE đã chấm dứt. Đây mới là phản ứng của thị trường khi mà phân tích biên bản ghi nhớ của Ủy ban thị trường mở vừa mới ra. Và chúng ta thấy rằng thị trường tài chính, đặc biệt là thị trường chứng khoán, là rất nhạy cảm với những phân tích mang tính hàm ý truyền thống của các biên bản cuộc họp Ủy ban thị trường mở FOMC thường không gây ra sốc ngay lập tức cho thị trường, nhưng có thể sau đó kết hợp với một số điều kiện khác nhau, thị trường sẽ có những cách phân tích riêng biệt và dẫn đến những phản ứng khá là không như ý. Vì vậy, trước mắt chúng ta vẫn nên tiếp tục theo dõi, và nếu như chúng ta theo dõi rằng thị trường trái phiếu về lợi suất trái phiếu 10 năm của Mỹ mà tăng quá 1.8, 1,8 thì sẽ là một cơn sốc cho toàn thị trường tài chính nói chung. Bởi vì đó là một mức tâm lý rất quan trọng của thị trường khi đánh giá lại rằng lạm phát
ngắn hạn tạm thời hay lạm phát sẽ kéo dài. Bởi vì có những lý luận cho rằng mục tiêu chính của Fed, hay còn gọi là Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, là muốn trong vòng 15 năm tiếp theo sẽ làm giảm giá trị của đồng đô la Mỹ xuống khoảng trên 20% so với bây giờ. Tất nhiên đây là một lý luận hơi đặc biệt. Nó không đại diện cho quan điểm chính thống. Nhưng chúng ta cũng là những người trong thị trường tài chính thì cũng cần phải quan sát và suy nghĩ các luồng phân tích cũng như là các phương pháp luận khác nhau về nền kinh tế để có thể đưa ra được những phương án tối ưu nhất cho bản thân mình và cho tổ chức của mình. Đó là những cái gì mà tôi muốn trao đổi ngắn gọn về nội dung biên bản cuộc họp Ủy ban Thị trường Mở FOMC vừa mới được công bố.